Chị Thực Mai hỏi là chúng ta đang trong thời kỳ xáo trộn, không phải ai cũng hiểu và sống theo các yếu tố tình thương đã được học. Thì mọi người phải làm gì để có thể thay đổi để được sống an lành? Thì điều chứ đã dặn đó, trong cái xã hội xáo trộn này thì điều anh chị em không hiểu thì anh chị em càng bị xáo trộn thêm. Và nếu anh chị em chịu khó hiểu được học về năng lượng gốc thì anh chị em sẽ hiểu ra cái cội nguồn tại sao mình phải không không thực hiện những cái điều để mình gây xáo trộn nữa. Chú trình bày nó dễ lắm, không có gì khó đó. Bây giờ anh chị em nói bây giờ người ta gây xáo trộn cho mình, rồi mình gây xáo trộn cho người ta, mình nghĩ là mình sẽ thắng, mình sẽ hay. Thì nhưng mà cái đó là theo cái thói đời chúng ta nghĩ vậy thôi. Nhưng mà trên phương diện mà mình nghiên cứu sâu sắc về lĩnh vực á, lĩnh vực đời với lĩnh vực đạo này kia là mình hoàn toàn là mình sai, không đúng. Mình sẽ biết cách để mà mình tránh ra những cái sự xáo trộn người ta gây cho mình, không khéo mình bị người ta điều khiển mình. Bởi vậy khi mà chú tập năng lượng gốc, chú chỉ anh chị em đó, anh chị em phải mở mắt, đừng có nhắm mắt, để chi làm chủ cái não bộ của mình làm chủ cái lý trí của mình biết phân tích tất cả những sự việc xung quanh nó xảy ra cái gì, và mình biết rõ ràng mình phải làm sao để mình ứng biến, và mình ứng biến như thế nào để mình tránh đi những cái hệ lụy không cần thiết. Bây giờ mình không có những cái bước học đầu tiên, mình không nắm vững, và mình dễ bị người ta lôi cuốn trong những lĩnh vực lắm. Chú nói đó, mình đang là người tốt, cái tự nhiên cái người ta làm cho một vài điều gì đó, cái mình thấy không hài lòng, mình phật ý, cái mình lại là đánh trả là nhiều lần hơn. Mà người ta quát nhẹ, mình quát double lớn hơn 2 lần, hoặc là mình quát người ta gấp 10 lần hơn để mình chứng tỏ mình có sức mạnh. Thì cái việc này là mình thấy trên phương diện ngoài đời mình có thể ăn thua, mình có thể hù dọa người khác lại, nhưng mà trên thực tế là mình bị tổn thương 100%. Mà trên cái con đường mà gọi là về con đường đạo đó, thì mình lại còn sai dữ dội hơn ai hết, không có giá trị gì hết. Tự nhiên mình là người tốt, cái tự nhiên ta biến mình thành người xấu, nào mình không hay, cái mình hơi phải về mình xấu rồi, mình mất biết bao nhiêu phước đức rồi, mình bị tổn thương biết bao nhiêu rồi. Còn bây giờ anh chị em học năng lượng gốc mà, bây giờ anh chị em mỗi một cái hơi thở mình ra, mỗi hơi thở mình thốt ra là cái tầng năng lượng nó vào trong não bộ mình. Trong 24 24 năng lượng lúc nào nó cũng bổ sung đầy đủ năng lượng cho mình hết. Nhưng mà mình phải biết kiềm chế, chứ không phải là mình nói năng lượng nó vô rồi tự nhiên mình muốn làm theo cái thói đời mà không được. Mình phải sửa chữa, mình phải nhận thức, mình phải hiểu lên mình phải làm cái gì. Khi mình đối diện với những cái nghịch cảnh xung quanh mình phải làm cái gì, đó là cái phẩm chất đạo đức đó. Mình phải có cái sự tương tác, và cái sự tương tác mình bằng cái hành động. Còn cái giá trị của nhân phẩm, hay mình vượt ngoài cái giá trị nhân phẩm, mình làm những chuyện xấu hơn người ta để mình giành chiến thắng, thì cái này là cái điều sai hoàn toàn hết trên cả đời ở đạo luôn. Và đặc biệt trong phương diện mà học về năng lượng gốc, mình mất kết nối liền. Là mất kết nối rồi mình không có lấy năng lượng được thì mình sẽ tổn thương vô cùng. Đó, bây giờ chúng ta muốn có sức khỏe tốt, mình muốn có đầy đủ hết những cái tốt nhất cho mình, thì mình phải biết giữ cái khoảng cách đó, mình phải biết giữ mình phải sống như thế nào. Và chú chỉ anh chị em đó, thì người ta nói mình những cái lời không đẹp không hay thì mình coi đó, người ta nói ngôn ngữ ngoại quốc đi, cái tự nhiên mình có đây à. Ví dụ anh chị em mà đứng trước một người quốc á, họ nói tràn gian này hải, anh chị em có biết gì không? Thậm chí họ đang chửi mình đó trời ơi, đó mình đâu biết gì đâu, mình vẫn cười dễ thương à. Nhưng mà rốt cuộc gặp cái người cái thông dịch là cái người này rồi nãy ông chửi bà quá trời quá đất, sao bà làm thinh vậy? Tôi có hiểu gì đâu, không hiểu gì, giống như vậy đó, người ta chửi mình mà coi như không hiểu gì hết. Họ dùng ngôn ngữ ngoại quốc mình không biết, mình nghe mà mình không hiểu, rồi xong quê. Mà quê đó là mình nói là quê đó, nhưng mà cực kỳ mình lợi ích đó. Mình lợi ích là cái tần số mình không bị thay đổi, cái năng lượng mình không tỏa ra, không không phản ảnh lại, mình không mất năng lượng, cái phẩm chất đạo đức mình không bị mất, không bị tổn thương, và mình còn giữ được cái sự kết nối, và mình còn được cái sự khôn ngoan, cái trí tuệ mình được nâng lên một tầng cấp cao hơn nữa, thì nó lợi vô song. Và trong cái khoảng thời gian đó, trong cái sự xung đột đó, mình còn thu hút được cái năng lượng để phát huy cái phẩm chất, cái phần năng lượng linh hồn của mình đó. Ở phần năng lượng linh hồn là cực kỳ là quan trọng lắm, chứ không phải như là chúng ta nói cái mình không nghiên cứu về năng lượng linh hồn mình không biết. Mà khi mình nghiên cứu năng lượng và linh hồn, cái linh hồn là cái phần năng lượng đó, nó là quyết định cái vận mạng của mình trong thời điểm hiện tại và tương lai đó. Nếu mình xài hết cái phần đó rồi là cái như là mình phá sản, giống mình không có các bạc nào hết trơn, mình giống như trong ngân hàng mà mình không có đồng bạc nào trong ngân hàng,
cái trường mục mình nó rỗng, không có gì hết, thì không nên là như vậy. Mình phải giữ là cái công lao công sức của mình đã làm biết bao nhiêu lâu rồi, mình đã tu hành, mình đã sống thiện lành, rồi mình đã làm đủ mọi chuyện tốt lành hết để mình được một số vốn liếng để dự trữ cái phước đức của mình. Bây giờ tự nhiên cái bị người ta nói vài ba câu, cái tự nhiên cái mình đem hết phước đức mình ra, cái mình tránh trả ta, thì cái việc đó là không nên. Khi mình mất năng lượng rồi mình kiếm lại lâu khó lắm. Thành ra không nên và không nên. Thì mình nghĩ tới cái lợi ích mình mà mình đừng làm. Nghĩ bây giờ người ta chửi mình chửi lại, phải không? Mà mình chửi nhiều hơn nữa để giành thần thắng, hay không? Rốt cuộc bây giờ không. Cảm ơn chị, cảm ơn anh, cảm ơn bác, chú bác đã tặng cho tôi một bài học có giá trị. Và một người làm sai rồi thì bây giờ tại sao mình là người thứ hai lại làm sai nữa? Tại mình dở, phải không? Mình giờ người ta làm bài học không đúng nè, mình học bài học đó, mình cảm ơn ta một lần là cảm ơn, là mình biết cái bài học đó, mình mà làm cái đó mình sẽ mất phước đức đó, là cảm ơn một lần. Còn cảm ơn thêm lần nữa là sao? Mình không bị mất tiền, mình không mất phước đức, mình giữ cái kho phước đức mình còn nguyên vẹn, mình giữ cái sự kết nối mình, và mình còn được thành công trong lĩnh vực này. Cái đường đời của mình thăng hoa và tâm linh của mình được tiến bộ, thì cảm ơn cái người làm cho mình khổ, làm khó khăn cho mình, cảm ơn 2 lần là tốt nhất. Làm được không? Không được cũng phải ráng làm, vì lợi ích của mình là phải ráng làm, mà lợi ích thật chứ không phải là mình chịu thua người ta đâu. Mình chịu thua người ta nhưng mà mình thắng lớn, còn mình muốn thắng người ta thì mình lại thua sạch. Thì muốn chọn cái nào chọn, nghĩ gì đi. Bây giờ nói cho rõ cho kỹ nha. Mình chịu thua mà mình thắng lớn, mà mình đánh lại người ta, mình sát phạt lại người ta, mình chống lại người ta, thì mình sạt nghiệp. Bây giờ mình có thắng nữa mình cũng sạt nghiệp mà. Thành ra chọn cách nào chọn cái mình giữ cái kho tàng của mình, hay là mình dùng cái kho tàng của mình ra để mà mình tiêu hao những chuyện không cần thiết. Cố gắng đi, cái sự đó được chứ không có gì hết trơn. Mỗi lần người ta cự mình, anh chị em cảm ơn 2 lần cái khỏe.